Hôm qua tôi mới đọc được bài báo này. Để tôi đọc sơ sơ cho các bạn nghe nha. Bài báo nói thế này nè. Chiều cao người Việt thuộc nhóm 30% quốc gia có chiều cao trung bình thấp nhất thế giới. Nam giới hiện đạt 168,1cm và nữ giới là 156,2cm, đứng thứ 153 trên 201 quốc gia và vùng lãnh thổ. Như vậy, nam giới Việt Nam hiện nay còn thấp hơn khoảng 3cm so với mức trung bình 171cm của nam giới toàn cầu. Kết quả tổng điều tra dinh dưỡng quốc gia từ năm 2019 đến năm 2020 chỉ ra thế hệ trẻ đã cao thêm 3,7cm đối với nam và 2,6cm đối với nữ so với 10 năm trước. Dẫu vậy, mức tăng này là vẫn chậm và chưa đáp ứng kỳ vọng. Bài báo còn dài lắm. Tôi chỉ đọc tới đây để minh họa cho cái chủ đề mà xã hội hiện đại đang thần thánh hóa đến mức gần như ai thấp hơn 1m8 thì tự động bị xem như lỗi hệ điều hành. Chủ đề đó là chiều cao. Mở mạng lên là thấy nam phải 1m8, nữ phải chân dài, cao mới đẹp, cao mới thành công. Nghe riết tưởng người ta đang tuyển cục điện chứ không phải tuyển người yêu. Nhưng tôi muốn đặt một câu hỏi rất đơn giản. Chiều cao thực sự có giá trị thực tế lớn đến mức xã hội đang gán ghép cho nó không? Hay phần lớn chỉ là một loại ảo tưởng tập thể được lặp đi lặp lại quá nhiều nên ai cũng tin là thật? Nói cái gì cũng phải có lịch sử. Ngày xưa, chiều cao rất quan trọng. Nếu sống cách đây vài ngàn năm, tôi hoàn toàn đồng ý là cao lớn, khỏe mạnh là lợi thế sinh tồn. Bởi vì bạn phải săn thú, phải lao động chân tay nhiều mới có cái ăn, phải cầm giáo đi đánh lộn với bộ lạc bên cạnh vì họ lỡ lấy mất con dê của mình. Loài người thời đó giải quyết vấn đề bằng cơ bắp nhiều hơn là email. Trong bối cảnh ấy, chiều cao và thể lực là tài sản thật sự. Nhưng mà xã hội hiện đại ngày nay vận hành bằng cái gì nào? Bằng tri thức, công nghệ, tài chính, kỹ năng và tư duy. Người tạo ra ứng dụng trị giá hàng tỷ đô không cần cao 1m9. Người điều khiển hệ thống tài chính không cần phải nhảy cao, chạy nhanh. Bác sĩ phẫu thuật giỏi không ai hỏi bác sĩ cao bao nhiêu. Phần lớn giá trị xã hội hiện nay nằm ở đầu óc, chứ không nằm ở số cm. Nói tới đây thì tôi cũng từng nghĩ, vậy lùn quá thì chơi thể thao thiệt thòi lắm. Nhưng mà nghĩ lại tôi thấy thể thao không đại diện cho cuộc sống thật, không phải toàn bộ đời sống con người. Thể thao chủ yếu là giải trí, cạnh tranh và thành tích. Nó không phải nền tảng chính để vận hành xã hội. Một xã hội không có thể thao thì vẫn tồn tại, nhưng xã hội mà không có bác sĩ, kỹ sư, điều dưỡng, nông dân, tài xế, lập trình viên vân vân thì sụp đổ rất nhanh. Bạn thử nghĩ xem, chỉ thiếu điện nước khoảng 2 ngày thôi thì chúng ta biết sống sao đây? Cho nên chiều cao là một đặc điểm có lợi trong thể thao, không có nghĩa là tiêu chuẩn để đánh giá giá trị của con người. Mà ngược lại, chiều cao cũng có những bất lợi. Người ta có xu hướng nói cao là ưu điểm, nhưng ít ai nói về chi phí đi kèm của nó lắm. Người càng cao thì càng tốn vải để may quần áo, càng khó mua đồ vừa cái size của mình, càng cần không gian lớn hơn để sống, giường phải dài hơn, ghế phải cao hơn, xe nhỏ ngồi khó chịu hơn, ngồi máy bay thì phải coi chân như tôm hấp luôn. Nói hơi thực dụng, nhưng mà đúng là cơ thể càng lớn thì càng tiêu tốn tài nguyên, nói thẳng ra là tốn tiền hơn đó. Thậm chí trong lịch sử chiến tranh, quân đội Mỹ với thể hình to lớn gặp rất nhiều khó khăn khi xâm nhập vào địa đạo Củ Chi của Việt Nam ta. Thế mới thấy là trong môi trường nhỏ hẹp thì linh hoạt mới là lợi thế. Tôi cũng từng phỏng vấn nhiều người. Tôi hỏi tại sao bạn thích người cao? Thì họ thường trả lời vì nhìn đẹp. Nhưng tôi hỏi tiếp, đẹp là gì? Nếu đẹp đồng nghĩa với cao thì mọi người mẫu cao đều phải đẹp hết, đúng không? Nhưng thực tế đâu phải vậy. Có người rất cao nhưng cơ thể mất cân đối. Có người cao nhưng dáng không hài hòa. Có người cao nhưng gương mặt không thu hút. Ngược lại, có những người không quá cao nhưng lại rất có thần thái, cân đối và rất duyên. Vậy nghĩa là cái tạo nên vẻ đẹp không phải là chiều cao, mà là sự hài hòa về tỷ lệ cơ thể, là thần thái, cách nói chuyện, ánh mắt và khí chất. Nói đơn giản,
Một bài hát hay không phải vì nó dài hơn. Một bộ phim hay không phải vì diễn viên cao hơn. Một con người hấp dẫn cũng không thể đo bằng cái thước được. Nếu cứ lấy chiều cao làm chuẩn sắc đẹp thì cái cột điện ngoài đường chắc phải thi hoa hậu rồi đó. Nói gì thì nói, trong thâm tâm tôi nè, vẫn muốn mình cao thêm một chút, muốn con gái tôi cao thêm một chút. Tôi suy nghĩ có lẽ điều mà chúng ta thật sự thích không hẳn là chiều cao, mà là cảm giác được nổi bật, được vượt trội và được ngưỡng mộ. Chiều cao chỉ vô tình trở thành biểu tượng, thành tiêu chuẩn cho điều đó mà thôi. Vấn đề là xã hội càng lặp đi lặp lại một tiêu chuẩn nào đó thì con người càng tưởng đấy là chân lý. Có thời người ta chuộng thân hình đầy đặn vì tượng trưng cho giàu có. Bây giờ chắc đến thời 1m8, 1m9 thì gọi là đẹp rồi. Bạn nghĩ sao về chiều cao? Chiều cao chắc chắn có lợi thế trong một số hoàn cảnh, nhưng nó có nên được thần thánh hóa như hiện nay không? Một người đáng giá nằm ở việc họ cao bao nhiêu, hay là nằm ở việc họ đối nhân xử thế ra sao, họ có năng lực gì, có tạo ra giá trị gì cho cuộc sống này không? Cảm ơn mọi người đã lắng nghe đến giây phút này và hẹn gặp lại trong kỳ tới.